Đây là quá trình bung win nhé. Sử dụng ban đầu win của nó nén, bây giờ là quá trình bung win. Mà con này là win bản quyền, ngoài win bản quyền ra nó còn có cái phân vùng recovery để tự bản thân cái ổ cứng đấy nó sửa. Chứ không phải là như cài win là nó không có cái phân vùng nén đấy đâu. Con này win bản quyền nó có phân vùng nén. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to enable narrator. Okay, enough intro. Let's dig in. Your region is set to the United States. Your keyboard is set. Do you also type with another key? Now let's get you connected. Next up, type what you want to name your account. Okay, now type a... Hey, look, that's me, Cortana. These are the settings Microsoft recommends. Go ahead and review them, and select Accept when you're ready. Your device manufacturer would like your contact info to send you updates and such. Okay, that's the last step. Almost done now. We just need to get a few more things polished up for you, and Windows will be all yours. Looking forward to helping out. Anh sẽ ổ SD NVMe M2 sub M2 sẽ rất là nhanh. NVMe. Đấy, quá trình bung win rất là nhanh nhé. Đây, cấu hình máy. Rồi, quá trình bung win thì đã xong. Máy ngon lành. Thôi, video thôi. Xin cảm ơn.